đọc kinh cho cẩn thận thì mình thấy buộc chỉ cho mình cái nguồn gốc của cái gọi là dục ý. Dục ý tức là cái tâm muốn đi về cái hướng đó. Khi mà có dục ý rồi thì mình không còn bình an. Dục ý. Xuân Diệu có làm cái bài thơ 4 câu để giải nghĩa tình yêu là cái gì. Làm sao cắt nghĩa được tình yêu? Có nghĩa gì đâu. Một buổi chiều nó chiếm hồn ta bằng nắng nhạt, bằng mây dịu dịu, gió hiu hiu. Tự nhiên mình thấy nhớ nhung, thấy thiếu vắng. Một cái cảm giác nhớ nhung và thiếu vắng. Thì đó là cái định nghĩa của Xuân Diệu về tình yêu. Hãy yêu là thấy nhớ nhung, thấy thiếu vắng. Longing. Làm sao cắt nghĩa được tình yêu? Có nghĩa gì đâu. Một buổi chiều nó chiếm hồn ta bằng nắng nhạt, bằng mây nhẹ nhẹ, gió hiu hiu. Nhưng mà có những người khác cũng đứng với mình đó, cũng có nắng, cũng có mây nhẹ, cũng gió hiu hiu, nhưng người đó không sao hết. Thành không có đổ lỗi cho cái nắng nhạt, mây nhẹ và gió hiu được. Trước đó phải có cái gì. Thành theo cái phân tích của Bụt á, thì ban đầu có cái xúc sparsha, contact, có cái xúc giữa mắt với hình ảnh, có cái xúc giữa lỗ tai với âm thanh, có cái contact, sparsha. Và cái xúc nó đi với cái tác ý. Attention, manaskara. Tại sao mình chú ý tới cái khác, mình chú ý tới cái đó? Tại nó là lạ. Và tác ý nó có nhiều loại tác ý. Có những tác ý rất có lợi cho sự tu tập của mình. Ví dụ như mình nghe tiếng chuông, rồi mình để tâm vào tiếng chuông, gọi là như lý tác ý. Và để tâm vào tiếng chuông thì tự nhiên tâm mình nó lắng lại. Thành ra cái đối tượng của tác ý nó quyết định cái đối tượng đó nó làm cho mình có bình an hay là mất bình an là do đối tượng của tác ý. Tác ý tức là để tâm tới cái đó. Vì vậy cho nên người tu là phải học như lý tác ý, mỗi ngày để tâm tới những cái và nó không làm cho mình mất bình an. Và thọ, samsnya, thọ tức là cảm thọ. Cảm thọ đó là dễ chịu hay là khó chịu. Mình thấy một hình ảnh, mình nghe một âm thanh và mình có một cái tri giác, có cái tri giác về cái đó, một cái nhận thức về cái đó.
Và cái tri giác đó nó tùy thuộc ở nơi cái thọ. Cái đó gọi là tưởng. Samsna là tưởng, tưởng tức là cái tri giác. Thì khi mà xúc tiếp với cái đó và có cái cảm thọ thì tự nhiên mình có một cái tưởng, một cái tri giác. Mình cho cái đó là xấu, là đẹp, là dễ chịu hay là không dễ chịu. Nếu mà nó dễ chịu tức là lạc thọ, nếu mà không dễ chịu tức là khổ thọ. Và khi mình thấy một cái đối tượng đó mà cái đối tượng đó mình cho là thường, cho là lạc, cho là ngã, cho là tình. Nếu mình có chánh niệm và có trí tuệ thì mình thấy được cái đó là vô thường. Nếu mình có trí tuệ mình thấy cái đó có thể đem lại khổ đau. Nếu mình có trí tuệ thì mình thấy cái đó là trống rỗng, không có một cái chủ thể bền chắc, không có cái gì bền chắc lâu dài. Nếu mình có trí tuệ thì mình thấy cái đó là bất tịnh. Thì tự nhiên cái tưởng của mình đó, nó không phải là một cái vọng tưởng mà một cái nhận thức đứng đắn. Và mình sẽ không có bị nội kết. Nội kết đó là tư. Tư là cetana. Cetana là volition. Tư tức là một cái nhớ tưởng, một cái mong cầu. Một tia nắng nhạt, một cái đám mây dịu dịu, một cái cơn gió hiu hiu làm cho mình cảm thấy thiếu vắng. Thiếu vắng cái gì, mong cầu cái gì đó, mong cầu người yêu đó, thì cái đó gọi là tư. Tư tức là mong cầu, nhớ mong. Cái gì như thế, nhớ mong. Thì cái tư này á, nó sinh ra do cái tưởng. Sau khi có xúc, tác ý và thọ rồi thì mình có cái nhận thức về cái đối tượng đó. Và nếu cái đối tượng đó mình cho nó là tịnh, là ngã, là lạc, là thường, thì mình có một cái nội kết êm ái. Và cái đó nó sinh ra cái tư. Cái tư đó là cái thiếu vắng, cái nhớ mong, cái bồn chồn, không có quên được, mình cứ nhớ. Quý vị biết tư là thực phẩm thứ ba trong 4 loại thực phẩm, tức là tư niệm thực. Tư tức là nghĩ tới nó và cứ muốn áo ước nó. Cái nó là nội kết êm ái. Thì trong kinh này, trong kinh mà ta học nó có nói về nội kết, có nói về tư và có nói về tưởng. Bài kệ thứ 31 quý vị đọc thử. Này ái dục ta ơi, ta biết gốc gác của mi rồi. Dục ý là từ ước muốn và nhận thức sai lầm mà phát khởi. Chữ ước muốn này là dịch từ chữ tư mà ra. Và chữ nhận thức sai lầm là dịch từ tưởng. Ta đã buộc trí cho mình
rất là rõ ràng cái gốc rễ của ái dục. Một cái vọng tưởng nó đưa tới một cái tư niệm, nó làm cho mình thiếu thốn, nó làm cho mình đau khổ, nó làm cho mình bất an. Và từ từ nó đưa ra những cái phiền não như là lo lắng, sợ hãi, buồn phiền, giận hờn, có nhiều cái lắm. Thì con đường là con đường như vậy. Cho nên với chánh niệm á, thì mình để ý tới tác ý, tới xúc, tới thọ. Và vì vậy cho nên khi tới tưởng thì mình không có bị vọng tưởng. Nếu mình thấy được cái kia là vô thường, là có thể đem lại khổ đau, nó không có cái gì chắc thật ở trong hết, và nó là bất tịnh, thì tự nhiên sẽ không có bị cái vọng tưởng. Và không có vọng tưởng thì không có nổi kết êm ái, không có bị mây nhẹ nhẹ, gió hiu hiu nó bắt cóc.